Gia đình xin kính chào quý vị và các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ một số thông tin về loại quả mà người ta ví như sô-cô-la đen. Đó là quả sapote đen hồng sô-cô-la. Cây hồng sô-cô-la chocolate có tên khoa học là Black Sapote, là cây ăn quả xứ nóng, có nguồn gốc xuất xứ từ Mexico, Florida. Hiện nay, cây hồng đen đã được du nhập và xuất hiện nhiều tại Đài Loan, Australia, Nhật Bản và tại Việt Nam. Giống cây này rất được chú ý là do quả của cây rất đặc biệt. Quả có ruột màu đen, ăn rất ngọt, có vị sô-cô-la đặc trưng. Cây cũng rất dễ trồng và phù hợp khí hậu nóng ẩm nước ta. Sau đây chúng ta cùng đi tìm hiểu một số đặc điểm nổi bật của loại cây hồng đen Nhật Bản này nhé. Đặc điểm sinh trưởng và phát triển của cây hồng đen sô-cô-la, hay còn gọi là chocolate. Hồng đen sô-cô-la thuộc nhóm cây thân gỗ, có chiều cao trung bình. Cây trưởng thành có thể cao đến 5 mét. Thân cây màu nâu đen, lớp da mỏng nên khá dễ tổn thương. Cây có nhiều cành phụ nên tán cây khá rộng và có độ che phủ tốt. Lá cây hồng đen sô-cô-la màu xanh tươi rất đẹp, có hình dáng rất giống với lá cây măng cụt của Việt Nam. Mặt lá bóng, không rụng vào mùa đông nên nhìn tổng thể cây có màu xanh quanh năm. Từ khoảng tháng 4 đến tháng 9 dương lịch là loại cây đơm hoa kết trái. Hoa có màu xanh, thường ra ở nách lá. Khi vào mùa hoa, nông dân thường trồng cây tỉa vợi hoa đi để đảm bảo cây đậu không quá nhiều trái. Như vậy quả sẽ to và ngon hơn. Quả hồng đen sô-cô-la lúc còn nhỏ có vỏ màu xanh với những đốm đen nhỏ li ti và ruột màu trắng. Khi chúng, vỏ vẫn giữ màu xanh nhưng ruột sẽ chuyển dần sang màu nâu và đen óng. Khi ăn, ta sẽ cảm nhận rõ vị sô-cô-la ngọt mát của quả. Mùa thu hoạch quả bắt đầu từ tháng 6 và kết thúc khoảng tháng 12 dương lịch. Những cây trưởng thành hàng năm có thể cho đến 50 cân trái một cây. Với giá thị trường đắt đỏ như hiện nay, khoảng 400 đến 500 ngàn một cân, thì cây hồng đen sô-cô-la thực sự là một loại cây giống kinh tế vô cùng tiềm năng. Là một trong những loại cây rất dễ tính nên hồng đen sô-cô-la thích hợp phát triển trên mọi loại. Phân bón hữu cơ nhưng phân trùng quế, xơ dừa, chống hun để tạo độ tơi xốp cho đất. Cũng cần lưu ý đến vấn đề thoát nước cho cây. Nếu để úng cây lâu ngày, thân sẽ xuất hiện những đốm nấm màu đen, gây ảnh hưởng không tốt đến sự phát triển của cây. Cây ưa nắng gió, nhiệt độ phát triển lý tưởng của cây là 20 đến 35 độ C. Trong 100 g hồng đen sô-cô-la có chứa 20 g vitamin C, chiếm đến 25% nhu cầu sử dụng hàng ngày của con người. Đây là yếu tố vi lượng vô cùng quan trọng trong việc xây dựng hệ thống miễn dịch, tăng cường sức đề kháng, chống lại các yếu tố gây bệnh, các gốc tự do trong cơ thể chúng ta. Ngoài ra, 100 g Black Sapote còn đem đến cho chúng ta 410 IU vitamin E, đáp ứng 100% nhu cầu của trẻ em, 70% cho người lớn. 350 mg chiếm gấp 3 lần nhu cầu hàng ngày, giúp cân bằng nước và điện giải, đóng góp vào các hoạt động của các hệ cơ bắp, hệ tim mạch và tiết niệu. Chứa 20 mg canxi, phosphor. Hồng đen sô-cô-la còn chứa nhiều chất xơ, giúp tăng cường môi trường cho hệ tiêu hóa, giúp lợi khuẩn, nhu động ruột.